Lão đại đã xác nhận rồi, chính là cô bé này. Động tác dứt khoát lên. Chú ơi, các chú đến để chơi với con phải không? Bọn ta thì là đến để tiễn con lên đường. Có người đã bỏ tiền ra để mua mạng con. Con nói cho các chú biết, mẹ con rất lợi hại đấy. Các chú đừng có làm bậy. Bé con, là vậy sao? Chú không ngại nói cho con biết, người muốn lấy mạng con chính là mẹ con đấy. Nói bậy, sao mẹ lại có thể lấy mạng con chứ? Các chú là lũ người xấu, con giận rồi đấy. Ra tay đi. Mỹ nữ, tôi khuyên cô đừng xen vào chuyện bao đồng. Đây là chuyện do Vạn gia ở Trung Hải sắp xếp đấy. Vạn Vân tiểu thư của Vạn gia sắp sửa lọt vào thiên bảng đấy. Người mà cô ấy muốn động vào, cô không bảo vệ được đâu. Tiểu thư, gần đây có khí tức của cao thủ. Cao thủ? Cao đến mức nào? Rất cao, con không cho chú nói mẹ con như vậy. Thiếu niên chí tôn, nói, vừa nãy chú có phải đang lừa con không? Không có, nó thực sự là... Chú nói lại lần nữa xem. Tiểu tổ tông, tôi xin con đấy, con tha cho chúng tôi đi. Tôi là đang lừa con đấy, thấy được chưa? Tiểu tổ tông, con tha cho tôi đi. Nhanh, đi nhanh lên. Bà đã nói rằng không được thể hiện sức mạnh trước mặt người ngoài. Nhỡ đâu có người nhìn thấy thì sao? Chúng tôi chỉ là đi ngang qua thôi. Không sao đâu, những điều này đều là ba nói rồi. Nhưng mà em tin chị là người tốt. Ba của cô bé, ba em tên là Diệp Phong, là một người ba tốt. Chị ơi, tạm biệt. Chắc hẳn là người của thần điện đã đến, mau cùng tôi đứng dậy cung nghênh. Mẹ ơi, tiểu địa qua mời mẹ ăn khoai tây. Vân Nhi, lâu rồi không gặp. Là tiểu địa qua, nó cứ đòi tặng em một cái gì đó gọi là bất ngờ. Ai cho phép các người đến đây? Cút ra ngoài cho tôi. Mẹ ơi. Tiểu địa qua, không sao đâu. Mẹ, chỉ là đã lâu không gặp con, hơi không quen thôi. Con gái của ta 6 năm không gặp mẹ của mình rồi. Hôm nay là ngày tốt của Vân Nhi, tại sao tôi không thể đến chứ? Mẹ ơi, Phán Quy nhớ mẹ nhiều lắm. Mẹ ơi, ôm con đi. Đứng lại. Đừng qua đây. Ba ơi. Đừng sợ, tiểu địa qua. Vân Nhi, em làm con gái của chúng ta sợ rồi. Đừng gọi ta là Vân Nhi. Ngươi có tư cách gì mà gọi ta như vậy? Vân Nhi, Diệp Phong. Từ năm đó ngươi làm con rể ở Vạn gia, từ khoảnh khắc đó trở đi, ta không phải là chưa từng cảnh cáo ngươi, không có sự cho phép của ta, không được phép xuất hiện trước mặt ta. Nhiều năm như vậy đã trôi qua rồi. Chuyện năm đó có lẽ là ta có chút sai, nhưng mà tiểu địa qua những năm nay thật sự rất nhớ em đó. Thời thế đã khác xưa rồi. Ta đã lên thiên bảng. Diệp Phong, nếu còn dây dưa nữa, kẻ trở thành trò cười chỉ có thể là ngươi thôi. Ngươi mang theo con gái của ngươi và cầm lấy hưu thư. Cút đi. Ta mang theo con gái, khổ sở chờ đợi cô 6 năm, đổi lại kết quả như vậy. Cô có thể không thừa nhận người chồng là ta đây, nhưng tiểu địa qua dù sao cũng là con gái của cô ít nhất cũng phải làm tròn trách nhiệm của một người mẹ, không phải sao? Trách nhiệm? Vạn Vân ta từ trước đến nay chưa từng cần chịu trách nhiệm với bất kỳ ai, đặc biệt là ngươi và đứa con gái này của ngươi. Ta chưa từng thừa nhận nó là con gái của ta. Bây giờ không, sau này càng không. Ba ơi, mẹ không cần chúng ta nữa rồi. Cần,
Ngươi và cái tên ba vô dụng này của ngươi chỉ là vết nhơ trong cuộc đời ta mà thôi. Ngươi mang dòng máu của hắn, chính là tội lỗi nguyên thủy. Vô tình vô đức. Vạn Vân, cô hổ thẹn với tư cách làm mẹ. Ngươi lại có tư cách gì mà chỉ trích ta? Trước mặt ta, ngươi đã lên thiên bảng. Ngươi ngay cả tư cách vẫy đuôi cầu xin cũng không có. Ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ ngay cả bản thân cũng không nuôi nổi, một tên ốm yếu bệnh tật mà thôi. Rời khỏi vạn gia của ta, ngươi và đứa con gái này chỉ có thể ra ngoài ăn xin. Ta vì con gái mà đặt tên là Phán Quy, chính là mong một ngày nào đó cô có thể quay về, để cô lên được thiên bảng này. Cũng là hy vọng gia đình chúng ta sớm ngày đoàn tụ. Không ngờ thật nực cười. Ba ơi, ba sao vậy? Phán Quy không cần mẹ nữa đâu. Ngoan, ba không sao đâu con. Chỉ là những thứ dơ bẩn trong cơ thể ba đã biến mất rồi. Tiểu Địa Qua, sau này con có thể không cần che giấu thực lực nữa rồi. Bởi vì từ nay trở đi, cho dù tứ vực chí tôn có hợp sức lại, cũng không thể động vào con được. Đừng quên, trong người nó chảy một nửa dòng máu của cô đấy. Đúng vậy, trong người nó đúng là có một nửa dòng máu của ta. Nhưng quan trọng hơn là còn có một nửa dòng máu của anh. Dơ bẩn đến mức khiến tôi cảm thấy ghê tởm. Năm đó nếu không phải tôi trúng mị dược, thì làm sao có thể bị cái tên đê tiện hạ lưu như anh có cơ hội hủy hoại sự trong trắng của tôi. Tôi không lấy mạng anh đã là may mắn vạn phần cho anh rồi. Không lấy mạng tôi đã là vạn phần may mắn. Không ngờ Diệp Phong tôi cũng có ngày bị người khác khinh bỉ đến thế này. Kẻ dưới phạm thượng hủy hoại sự trong trắng của tôi, chẳng lẽ anh không đáng mất mạng sao? Nếu anh còn không đi, đừng trách tôi đối với các người không khách khí. Mẹ ơi, mẹ đừng làm hại ba. Ba là một người ba tốt. Năm đó tôi chủ động ở rể Vạn gia chỉ có hai lý do. Một, tôi chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Hai, tôi không muốn Phán Quy vừa sinh ra đã không có ba. Đừng nói Vạn gia các người cái chút quyền thế đó. Ngay cả khi đã lên thiên bảng như cô, trong mắt tôi cũng chẳng là cái thá gì. Diệp Phong, ngươi muốn làm gì? Nếu ngươi làm ổ ghế thiên bảng, những người có mặt ở đây không ai có thể cứu ngươi. Còn không bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra, mau buông ra. Ta chỉ muốn cho các ngươi thấy khoảng cách giữa ngươi và ta rốt cuộc lớn đến mức nào. Bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra ngay. Thiên bảng há lại là thứ ngươi muốn công bố là công bố được sao? Thiên bảng chỉ có thể do đại nhân vật của thần điện công bố. Điện chủ thần điện Long Tỉnh đại nhân sắp đích thân đến đây để vì Vân Nhi nhà ta công bố bảng đề danh. Nếu ngươi dám công bố thiên bảng này trước, thì chẳng khác nào lấy thể diện của điện chủ thần điện ra mà trà đạp. Nếu ngươi còn muốn sống thì mau cút xuống đây. Thiên bảng này ngươi không có tư cách công bố. Ta không có tư cách sao? Thiên bảng này vốn dĩ là do ta thiết lập, cũng là vì ta mà đến đây. Nếu ta không có tư cách thì sẽ không có ai có tư cách cả. Ngươi đây không chỉ là làm ô ghế thiên bảng, mà còn khinh thường đại nhân nhà ta, khinh thường thần uy của thần điện. Cho dù Long Tỉnh đích thân đến, cô ấy cũng sẽ không ngăn cản. Ngươi cản rỡ, ngươi dẫn theo cô bé này xông vào tiệc đề danh của ta thì thôi đi. Bây giờ ngươi lại dám tùy tiện làm càn, báng bổ thần điện, không tôn trọng điện chủ thần điện. Ngươi có phải là muốn ép ta lấy mạng ngươi ngay bây giờ? Đừng mất mạng. Nếu trước đây ngươi nói lời này thì còn có thể, nhưng bây giờ tu vi của ta đã được giải phóng. Trên đời này vẫn chưa có ai có thể khiến ta đi vào đường mất mạng. Trước đây cũng không được. Tiểu Địa Qua sẽ bảo vệ ba. Ai dám ức hiếp ba ta? Tiểu Địa Qua đánh người đó.
Đứa bé này từ khi nào học lén võ công vậy? Đương nhiên là ba dạy. Đừng tưởng biết chút võ mèo cào là có thể muốn làm gì thì làm. Đây không phải nơi ngươi có thể làm càn. Diệp Phong, ngươi đúng là một người tốt, chỉ biết trốn sau lưng con cái thôi nhỉ. Diệp Phán Quy, ngươi còn không tránh ra. Nể tình ngươi là một đứa trẻ, mọi người sẽ không làm khó ngươi, còn không tránh. Ba đã làm gì sai? Sao mẹ lại đối xử với ba như vậy? Loại người hèn hạ như hắn không xứng làm ba của bất cứ ai. Còn nữa, ngươi đừng gọi ta là mẹ nữa. Ta mãi mãi chỉ có một người ba. Vạn Vân, ngươi hà tất phải làm tuyệt tình như vậy? Nếu ngươi thật sự không muốn nhận hai ba con ta, vậy chúng ta có thể chia tay trong hòa bình. Ngươi không cần thiết hết lần này đến lần khác làm tổn thương trái tim Tiểu Địa qua. Ba đừng buồn. Có Phán Quy ở đây, ai dám ức hiếp ba, con đánh cho bọn chúng răng rụng đầy đất. Đứa bé này còn chưa có bản lĩnh đó đâu. Bắt lấy bọn chúng. Vâng. The film was translated and narrated by M Media. Chú cũng yếu quá. Con chỉ dùng 3 phần sức thôi đấy. Cái này sao có thể như vậy? Đứa bé này sao lại có khí thế mạnh mẽ như vậy? Khí thế này là thiếu niên chí tôn. Đúng như cô thấy, Tiểu Địa qua chính là người được vạn người chú ý thiếu niên chí tôn. Nếu vì thiên phú của Tiểu Địa qua, Vạn Vân mà chịu chấp nhận ba con chúng tôi, thì dù tôi có chịu thêm chút ấm ức cũng không sao cả. Con gái của tôi, Phán Quy có thể ở lại. Còn về anh, tôi nể mặt Phán Quy, có thể tha cho anh một lần. Bây giờ anh có thể cút rồi. Tiểu Địa qua không muốn ba đi, Tiểu Địa qua muốn đi theo ba. Cô đúng là tính toán quá hay. Vạn Vân, tôi đối với cô đã hoàn toàn thất vọng rồi. Vân Nhi là mẹ của Phán Quy, chỉ có đi theo Vân Nhi mới tốt cho con bé hơn. Và cũng chỉ có đi theo Vân Nhi, con bé mới có tương lai hơn. Đi theo cô ta sẽ có tương lai tốt hơn. Vân Nhi vốn dĩ là nữ chiến thần của Long Quốc, bây giờ sắp lên thiên bảng, sau này còn được thần điện trọng điểm bồi dưỡng, tương lai cũng có thể thăng tiến nhanh chóng. Còn anh thì sao? Chẳng qua chỉ là một kẻ ốm yếu, đáng ghét. Anh có tư cách gì để chăm sóc tốt cho một thiếu niên chí tôn? Đồ xấu xa, con không cho phép chú nói ba con như vậy. Những năm qua, Vạn gia đã bao giờ quan tâm đến Tiểu Địa qua đâu. Sau khi cô ta sinh Tiểu Địa qua, trong 6 năm chưa từng quay về nhìn lấy một lần. Diệp Phong, anh hẳn là biết, với thiên tư của Phán Quy, sau này nhất định tiền đồ vô lượng chứ. Chẳng lẽ anh muốn kéo con bé theo cùng với anh chịu cực chịu khổ sao? Không có đâu. Công phu của Tiểu Địa qua đều là ba dạy đó. Đây không phải là đại tiểu thư Vân gia. Vân Giao sao? Vân gia là một trong tứ đại gia tộc, địa vị hiển hách, không phải các gia tộc khác có thể sánh bằng. Đại nhân vật như thế này cũng bị sự xuất thế của thiên bảng kinh động sao? Là chị xinh đẹp. Tiểu Phán Quy, chúng ta lại gặp nhau rồi. Diệp Phong, quả nhiên là anh. Sao em lại đến đây? Sao vậy? Lại không muốn gặp em đến thế sao? Nhiều năm như vậy, anh một lần cũng chưa từng đến tìm em. Đều là em vì tìm anh, gần như đã đi khắp toàn bộ Long Quốc. The film was translated and narrated by M Media. Vân tiểu thư cũng đến quan sát nghi thức lên bảng sao. Tại hạ là nhị công tử Thẩm gia thượng kinh, Thẩm Lam Sơn. Thẩm gia nào? Không quen. Lời nói vừa rồi của Vân tiểu thư là có ý gì? Vừa rồi cô không phải nói không có ai nguyện ý làm mẹ cho Phán Quy sao? Bây giờ tôi rõ ràng nói cho cô biết,
Tôi nguyện ý. Vân tiểu thư, cô đang đùa đấy sao? Cô thấy tôi giống như đang đùa sao? Xem ra hôm nay Vân tiểu thư đến đây không có ý tốt rồi. Cô và Diệp Phong đã ly hôn rồi. Hơn nữa, từ khi Phán Quy ra đời, cô chưa từng chăm sóc con bé một ngày nào, thậm chí còn phái người làm hại con bé. Một người phụ nữ độc ác như cô không xứng làm mẹ. Thảo nào trước đó lại tự tin đến thế. Hóa ra là dùng con gái của mình làm con tin để bám vào con thuyền lớn Vân gia này. Vân tiểu thư, cô cũng thật sự vì một vị thiếu niên chí tôn mà thôi, đến cả hạnh phúc tương lai của mình cũng không mang đến. Vạn tiểu thư hiểu lầm rồi. Hôm nay tôi đến đây là vì anh Diệp, bởi vì anh ấy là vị hôn phu của tôi. Cái gì? Vị hôn phu? Hắn? Diệp Phong? Các ngươi đúng là giỏi đảo lộn trắng đen thật đấy. Rõ ràng là hai người bọn họ đã dây dưa không rõ ràng trước rồi. Diệp Phong, ngươi quá cản rỡ. Đại nhân nhà ta và Thẩm đại nhân là tình chàng ý thiếp, trời sinh một cặp. Ngươi mới là kẻ thứ ba chen chân vào. Bây giờ đã bám víu được quan hệ với Vân gia. Ngươi cũng đã dùng không ít thủ đoạn hèn hạ đúng không? Chắc chắn là ngươi đã đem con gái đổi cho Vân gia, mới đổi lấy sự yêu ái hạ thấp thân phận của Vân tiểu thư. Dù sao thì giá trị của một thiếu niên chí tôn là không thể lường được đúng không? Bán con gái để leo lên. Diệp Phong, không thể không nói, 6 năm đã trôi qua, ngươi vẫn là cái tên cặn bã đó. Đừng dùng cái ánh mắt hẹp hòi đó mà nhìn ta, còn dám chối cãi. Nếu không thì Vân tiểu thư dựa vào đâu mà nhìn chúng cái tên ốm yếu như ngươi? Vân tiểu thư, dù thế nào đi nữa, Phán Quy đã là con gái của ta. Nếu ngươi không nhúng tay vào chuyện này, đợi sau khi mọi chuyện kết thúc, Vạn Vân ta nhất định sẽ dâng lên hậu lễ. Chỉ cần Vân tiểu thư quanh tay đứng nhìn, Vạn gia chúng tôi nhất định sẽ xem ngươi là khách quý. Nếu ta nói ta cố tình thì sao? Vậy thì đừng trách chúng tôi đã mạo phạm. Các ngươi dám động thủ với ta? Vân tiểu thư là đại tiểu thư Vân gia cao quý ở Thượng Kinh, chúng ta đương nhiên không dám mạo phạm. Nhưng nếu Vân tiểu thư cố chấp như vậy thì thần điện sẽ khoanh tay đứng nhìn sao? Thần điện? Chú của ta là cung phụng của thần điện. Ông ấy đã nói với ta, sau này nhất định sẽ để Vân Nhi vào thần điện. Hơn nữa còn là đối tượng bồi dưỡng trọng điểm. Ngươi bây giờ đắc tội với Vân Nhi, không khác gì đang đắc tội với thần điện, uy hiếp ta. Ta chỉ là muốn nhắc nhở Vân tiểu thư một chút. Mặc dù nói Vạn Vân chỉ mới lên được vị trí cuối cùng của thiên bảng, nhưng thắng ở chỗ trẻ tuổi. Ngươi bây giờ đắc tội với Vạn Vân, chính là đang đối đầu với thiên bảng. Là cái gì khiến các ngươi tự tin đến vậy? Vạn Vân cô ta tương lai nhất định sẽ gia nhập thần điện, với tư cách chưa đến tuổi tam thập bước vào thiên bảng. Còn gì chưa đủ sao? Vạn Vân, Bắc vực Diêm Quân có phải bị ngươi lấy mạng không? Trong lòng ngươi không biết sao? Có lẽ ta không nên đem công lao của con gái nhường cho ngươi. Ta không biết ngươi đang nói gì vậy, Vạn Vân. Ta có thể khiến công lao Phán Quy thành của ngươi, tương tự cũng có thể khiến ngươi mất đi tất cả những gì đang có. Ngươi nói gì vậy? Chỉ bằng ngươi mà cũng xứng sao? Long Tình, truyền lệnh của ta, hủy bỏ nghi thức đề cử thiên bảng và tống Vạn Vân ra khỏi thiên bảng. 3 phút nữa, nghi thức đề cử này sẽ bị hủy bỏ. Cố chấp không đổi, tự muốn nộp mạng. Ngươi thật sự cho rằng mình là nhân vật lớn sao? Chỉ bằng ngươi cái đồ ốm yếu này cũng xứng can thiệp vào quyết định của thần điện sao? Ta có làm được hay không, ngươi sẽ sớm biết thôi. Ta còn tưởng ngươi thật sự có bản lĩnh gì chứ, hóa ra chỉ biết ở đây nói lời cuồng ngôn thôi. Ta nói lời cuồng ngôn sao? Chuyện Vân Nhi lấy mạng Bắc vực Diêm Quân ai ai cũng biết, do chú của ta báo cáo lên Long Tỉnh đại nhân, điện chủ thần điện tự mình phê duyệt, và còn nói sẽ đích thân ghi tên Vân Nhi lên thiên bảng. Vậy thì sao chứ? Sao? Điều này chứng tỏ Vân Nhi của chúng ta được Long Tỉnh đại nhân, điện chủ thần điện coi trọng. Còn việc thay đổi sắc lệnh, một chuyện lớn như vậy, cũng chỉ có Long Tỉnh đại nhân mới có thể tự mình quyết định. Đúng vậy, trên đời này chưa có ai có thể ra lệnh cho Long Tỉnh điện chủ. Cũng chưa chắc. Trên đời này có một người có lẽ có thể thay đổi quyết sách của Long Tỉnh điện chủ. Vân tiểu thư, ý của cô là
Theo ta được biết, võ công cái thế của Long Tình Điện chủ đều do một vị đại nhân vô địch thiên hạ vấn đỉnh bát hoang truyền thụ. Ngươi nói là điện chủ tiền nhiệm của thần điện, người đứng đầu thiên bảng, vị đại nhân vật kia sao? Đúng vậy. Cũng chỉ có vị đại nhân đó mới có tư cách ra lệnh cho Long Tình Điện chủ. Vậy thì sao chứ? Ngươi không phải là muốn nói hắn chính là vị đại nhân kia chứ? Hắn ngay cả tư cách xách dây cho vị đại nhân vật kia cũng không có, chỉ biết ở đây nói năng lung tung. Chị xinh đẹp nói đúng đó. Ba của con chính là sư phụ của Long Tình tỷ tỷ. Hắn là sư phụ của Long Tình Điện chủ sao? Các ngươi dám đối với Long Tình Điện chủ bất kính, quả thực là đảo lộn trời đất. Ta thấy các ngươi thật sự không biết chữ mất mạng viết như thế nào rồi. Long Tình Điện chủ cao quý là chủ của thần điện, nắm giữ đại quyền thần điện, có thể nói là dưới một người trên vạn người. Làm sao các ngươi có thể mạo phạm được chứ? Diệp Phán Quy, ngươi có biết ngươi đang nói gì không? Ngươi ngàn vạn lần đừng liên lụy đến Vạn gia chúng ta. Phán Quy không nói dối, võ công của Long Tình tỷ tỷ đều là ba dạy đó. Diệp Phong quả nhiên là điện chủ tiền nhiệm của thần điện. Đủ rồi. Diệp Phong, ngươi chỉ biết trốn sau một đứa trẻ thôi sao? Nếu ta nói cho ngươi biết võ học của điện chủ thần điện đương nhiệm đều do ta truyền dạy, ngươi có tin không? Ngươi đã không tin, ta cần gì phải biện giải chứ? Ngươi thật là hoang đường. Chính ngươi vô năng. Vì chút xíu đó của ngươi, cái gọi là tôn nghiêm nực cười, lại dám nói những lời ngông cuồng như vậy. Ngươi làm như vậy chỉ khiến ngươi và Phán Quy cùng nhau rơi vào vực sâu. Nghi thức đề danh thiên bảng đã có một vài thay đổi. Diệp Phong, đây thật sự là do ngươi sắp xếp sao? Bây giờ các ngươi nên tin rồi chứ? Thẩm Cung Phụng, tất cả đều là hiểu lầm thôi. Hiểu lầm thôi. Chú, xảy ra chuyện lớn như vậy, sao chú không nói với con? Nói cái gì? Không phải chú đến để hủy bỏ nghi thức công báo bảng xếp hạng sao? Ta Phụng Mạnh của điện chủ Long Tình đến đây để cử hành nghi thức công bố bảng xếp hạng. Chờ điện chủ Long Tình đến nơi là có thể chính thức đề danh. Thẩm Cung Phụng, ngài nói là tiệc đề danh của tôi không hề bị hủy bỏ sao? Đương nhiên, thiên bảng đề danh là truyền thống của thần điện, sao người khác nói hủy bỏ là có thể hủy bỏ được chứ? Ta đã nói rồi mà, cái tên ốm yếu này làm sao có thể thay đổi quyết định của thần điện chứ? Suýt nữa bị Diệp Phong lừa rồi. Chú, người thật sự dọa con hết hồn rồi. Đã xảy ra chuyện gì? Thẩm Cung Phụng, ngài có điều không biết, vừa rồi có kẻ ăn nói ngông cuồng, nói muốn hủy bỏ nghi thức đề danh của đại nhân nhà ta. Lại có chuyện như vậy sao? Ta muốn xem là kẻ nào to gan như vậy. Chính là hắn chẳng qua chỉ là một tên ốm yếu, vì bị đại nhân nhà ta bỏ rơi nên ôm hận trong lòng, cố ý gây rối ở đây. Hơn nữa còn chưa dừng lại ở đó, hắn còn muốn tự ý công bố thiên bảng. Quả là tội không thể tha thứ. Thật vô lý. Đây hoàn toàn là không coi thần điện ra gì. Các ngươi còn không trừng phạt hắn. Thẩm Cung Phụng, ngài cứ yên tâm, chuyện này ta nhất định sẽ cho ngài một lời giải thích. Diệp Phong, chuyện đã đến nước này, ngươi còn gì để nói nữa không? Vừa rồi có người cứ khăng khăng nói muốn đá Vân Nhi nhà chúng ta ra khỏi thiên bảng. Kết quả thì sao? Có gì xảy ra đâu chứ? Hắn ta chẳng qua chỉ là một tên hề mà thôi. Vội gì chứ? Thời gian còn chưa đến. Thời gian của ngươi đã hết rồi. Chú của ta ở đây, còn không đến lượt ngươi làm càn. Diệp Phong, chuyện đã đến nước này, chỉ cần ngươi ngoan ngoãn giao quyền nuôi dưỡng Phán Quy về cho ta, ta ngược lại có thể cầu xin Thẩm Cung Phụng tạm thời tha cho ngươi một mạng. Nếu không, hậu quả sẽ vạn kiếp bất phục. Vạn kiếp bất phục. Bây giờ thời gian đã gần đến rồi. Ngươi có ý gì? Điện chủ đại nhân, thuộc hạ đã đến yến tiệc Vạn gia. Ngài có gì phân phó? The film was translated and narrated by M. Cái gì? Nghi thức đề danh thiên bảng Vạn gia tạm thời bị hủy bỏ. Thẩm Cung Phụng, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Truyền lệnh của Long Tình điện chủ, nghi thức đề danh thiên bảng tạm thời bị hủy bỏ.
Yến tiệc thật sự bị hủy bỏ rồi sao? Chẳng lẽ nào thật sự là do Diệp Phong làm? Hắn rốt cuộc có thân phận gì, lại có thể khiến Long Tình Điện chủ thay đổi sắc lạnh? Chú, rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Trước đó không phải vẫn ổn sao? Suy nghĩ của Long Tình Điện chủ há là chúng ta có thể suy đoán được sao? Các ngươi chỉ cần tuân theo, chờ Điện chủ Long Tình đến thì thôi. Nhưng mà ta biết rồi, nhất định là tên ống yếu này gây rối ở đây, ảnh hưởng đến cái nhìn của Điện chủ Long Tình đối với Vân Nhi. Diệp Phong, ngươi đúng là một kẻ gây họa. Ta đã cho cơ hội rồi, là do các ngươi tự chuốc lấy. Diệp Phong, ngươi câm miệng cho ta. Bây giờ ta hối hận khi năm đó đã không một kiếm lấy mạng ngươi. Nếu không, ta cũng sẽ không phải gánh chịu nhiều năm sỉ nhục như vậy, càng sẽ không để ngươi hủy hoại bao nhiêu năm khổ cực của ta trong chốc lát. Vân Nhi, bây giờ chúng ta vẫn còn cơ hội. Cơ hội gì? Đó chính là giành được quyền nuôi dưỡng thiếu niên chí tôn. Có con bé ở đây, Vạn gia sớm muộn gì cũng sẽ quật khởi. Ta biết rồi. Diệp Phong, Vạn Vân ta lại cho ngươi một cơ hội cuối cùng, trả lại quyền nuôi dưỡng phán quy cho ta. Từ nay về sau, hai chúng ta ân đoạn nghĩa tuyệt, không còn liên quan gì nữa. Vạn Vân, thân phận và quyền thế đối với cô quan trọng đến vậy sao? Quan trọng đến mức ngay cả con gái ruột của mình cũng có thể coi là công cụ để lợi dụng sao? Phải. Lý tưởng mà ta theo đuổi cả đời này chính là đặt chân lên thiên bảng. Nhưng tất cả những điều này ngươi sẽ không bao giờ hiểu được, bởi vì với thân phận của ngươi vĩnh viễn không thể đặt chân đến tầng lớp này. Ta không thể đặt chân tới sao? Vân Nhi, không cần nói nhiều với hắn. Hắn chẳng qua chỉ là một kẻ sẽ trốn sau lưng phụ nữ và trẻ con, một tên nhóc đáng ghét mà thôi. Trước đây có Vân tiểu thư che chở cho hắn, nhưng bây giờ chúng ta đã đến rồi, còn không cho phép hắn làm càn. Vì chiến thần Vạn Vân là mẹ ruột của thiếu niên chí tôn, đương nhiên có quyền quyết định hướng đi của con bé. Nếu có kẻ nào dám cản trở, thần điện sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Thẩm Cung Phụng, ông định dùng thế lực chèn ép người khác sao? Vân tiểu thư, Vân gia thượng kinh tuy lớn mạnh, nhưng so với thần điện không đáng nhắc đến. Ông, Vân tiểu thư, đa tạ ý tốt của cô, nhưng chuyện này là của ta và Tiểu Địa Qua, vẫn nên để ta tự giải quyết đi. Sao? Ngươi còn định cố thủ chống cự sao? Chẳng lẽ ngươi còn có thể cùng thần điện đối đầu sao? Phải. Hiện tại ta không có quyền không có thế, nhưng thứ ta dựa vào chưa bao giờ là quyền thế, mà là thực lực của chính ta. Ngươi mang bệnh tật đầy người, lấy đâu ra thực lực? Được, vậy ta sẽ cho các ngươi xem thực lực của ta. Diệp Phong, ngươi điên rồi sao? Ngươi lại thật sự dám vén thiên bảng lên sao? Chỉ là một tảng đá vỡ thôi, ta vén thì cứ vén. Nổi loạn rồi, thật sự là nổi loạn rồi. Diệp Phong, ta thấy ngươi đúng là muốn nộp mạng. Thiên bảng nằm trong thần điện, là vật linh thiêng không thể xâm phạm. Nếu không có sự cho phép của Long Tình đại nhân tự ý vén thiên bảng lên, đó chính là tội mất mạng. Tội mất mạng. Trên đời này vẫn chưa có ai có thể định tội mất mạng cho ta. Ngông cuồng tự đại. Ta thấy ngươi là căn bản không đặt thần điện vào mắt. Hôm nay ta sẽ lấy danh nghĩa thần điện phán xét ngươi. Lão già không biết xấu hổ, ngươi dám bắt nạt ba ta, ta sẽ đánh ngươi răng rơi đầy đất. Thật vô lý. Còn nhóc danh cũng dám cản rỡ như vậy sao? Đừng tưởng ngươi là thiếu niên chí tôn mà ta không làm gì được ngươi. Hôm nay ta sẽ phải dạy dỗ ngươi một trận. Thẩm Cung Phụng là gương giả top 30 thiên bảng. Nếu ông ấy ra tay, cho dù là thiếu niên chí tôn, e rằng cũng đành chịu thôi. Thiếu niên chí tôn tuy thiên tư xuất chúng, nhưng dù sao vẫn còn quá nhỏ tuổi. Xem ra hôm nay Diệp Phong gặp xui xẻo rồi. Thẩm Cung Phụng đây là định lấy lớn hiếp nhỏ sao? Nếu ngươi dám cản ta, chính là đối địch với thần điện. Vân gia thượng kinh cũng khó thoát tội. Ông, Tiểu Địa Qua, chuyện này để ba làm, được không? Ba, nhưng tin ba. Thằng nhóc, người rất có dũng khí, nhưng đã mạo phạm thiên bảng. Hôm nay người nhất định phải mất mạng. Thẩm Kình Thiên, 48 tuổi, chiến lực tông sư đại viên mãn, xếp hạng 29 thiên bảng. Nhưng với tư chất của ngươi, đời này
cũng chỉ dừng lại ở đây thôi. Cái đồ đáng ghét ngươi, sao dám ở đây? Bình phẩm Thẩm Cung Phụng. Ta thấy hắn chính là diễn kịch quá đà rồi. Thật sự coi mình là đại nhân vật, đứng đầu thiên bảng rồi. Ta là ai? Các người rất nhanh sẽ biết thôi. Đây chính là thiên bảng. Không ngờ chúng ta thấy bảng xếp hạng lại bằng hình thức này. Không đúng. Các người mau nhìn. Thiên bảng đệ nhất là ai? Thần chủ tiền nhiệm trong truyền thuyết, có khả năng áp đảo chí tôn của Tam vực. Vậy mà lại tên là Diệp Phong. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể. Hắn ta chỉ là một tên đáng ghét nhỏ bé, một kẻ bệnh tật yếu ớt. Sao có thể là điện chủ tiền nhiệm của thần điện chứ? Chắc chắn là có sự nhầm lẫn rồi. Con đã nói từ lâu rồi, ba con siêu lợi hại mà. Thẩm Kinh Thiên, ngươi bây giờ còn dám động thủ với ta không? Cái này, Diệp Phong, rốt cuộc chuyện này là sao? Anh vẫn luôn lừa dối tôi sao? Ta từng lừa dối cô khi nào? Nếu anh sớm nói cho tôi biết thân phận của anh, thì mọi chuyện sẽ không đến nông nỗi này. Là cô vẫn luôn không chịu tin ta. Tôi, Diệp Phong, ngươi đừng có đổ oan cho đại nhân nhà ta. Rõ ràng là ngươi ẩn giấu quá sâu, chịu ở rể Vạn gia, làm ông ba bỉm sữa toàn thời gian suốt 6 năm. Ngươi chính là cố ý trêu đùa đại nhân nhà ta. Vân Nhi, cô tuyệt đối đừng bị hắn ta lừa. Hắn ta căn bản không phải là thiên bảng đệ nhất. Cái gì? Hắn ta không phải thiên bảng đệ nhất. Điện chủ tiền nhiệm của thần điện, cao quý là cửu ngũ chí tôn, với tu vi toàn thân đã đạt đến cảnh giới có thể một mình tiêu diệt chí tôn của Tam vực và đứng ở thế bất bại. Làm sao có thể là cái tên bệnh tật này chứ? Từ đó mà suy ra, hắn ta căn bản chỉ là một kẻ mạo danh lừa đảo mà thôi. Cái gì? Hắn ta là kẻ lừa đảo sao? Nói không sai. Điện chủ tiền nhiệm của thần điện, tuy rằng sau khi tham gia trận chiến năm đó thì mất tích không rõ tung tích, nhưng cũng không đến nỗi sa sút đến Vạn gia làm con rể ở rể. Hay cho ngươi, Diệp Phong, ngươi dám đùa dẫn ta? Diệp Phong, hãy cất cái diễn xuất tệ hại của ngươi đi. Đừng tưởng ngươi và điện chủ tiền nhiệm trùng tên là có thể mạo danh anh ta. Anh ta là một sự tồn tại mà ngươi không thể nào chạm tới được. Còn bây giờ, những vị có mặt ở đây cũng không phải là những người mà ngươi chỉ bằng vài lời có thể lừa gạt được. Cái bản lĩnh mà các ngươi tự cho là đúng thật sự khiến ta mở rộng tầm mắt. Nếu ngươi là điện chủ thật sự, thì hà cớ gì phải ẩn nhẫn đến bây giờ? Ba con thật sự là thiên bảng đệ nhất. Diệp Phong, ta thật không ngờ phẩm hạnh của ngươi lại ti tiện đến vậy. Ngươi to gan làm càn, không coi ai ra gì thì cũng thôi đi, bây giờ lại còn cả gan như vậy. Ngay cả cựu điện chủ ngươi cũng dám mạo danh, đúng là giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Lời ta nói ngươi chưa bao giờ nghe, lời của bọn họ ngươi lại tin tưởng tuyệt đối. Vậy giữa chúng ta cũng thật sự không có gì đáng để nói nữa rồi. Đúng là không có gì đáng để nói nữa rồi. Bởi vì hôm nay ngươi khó thoát kiếp nạn này. Ngươi tự ý vén thiên bảng, lại còn mạo danh thần chủ tiền nhiệm. Ngươi định trước đường sống đã tận. Đường sống đã tận. Trên đời này vẫn chưa có ai có thể khiến ta đường sống đã tận. Ngươi chẳng qua lạy vào thiếu niên chí tôn và sự che chở của tiểu thư Vân gia, nhưng trước mặt ta, tất cả những thứ này đều không đủ. Ngoan ngoãn bó tay chịu trói, còn có thể mất một cách thanh thản hơn một chút. Muốn động vào ba tôi, trước tiên phải qua được cửa ải của tôi. Vậy ta thật muốn xem thử sự lợi hại của thiếu niên chí tôn. Điện chủ thần điện, Long Tỉnh đại nhân đến. Was translated and narrated by M. Là điện chủ đại nhân. Điện chủ đại nhân cuối cùng cũng đến rồi. Diệp Phong, đường của ngươi đã đi đến cuối rồi. Ta vốn dĩ muốn tự tay giải quyết ngươi, nhưng bây giờ xem ra vẫn nên giao ngươi cho điện chủ Long Tỉnh xét xử thì hơn. Chỉ là kết cục của ngươi sẽ thảm hơn. Vậy ta thật muốn xem thử Long Tỉnh cô ta sẽ xét xử ta như thế nào. Ta xem ngươi còn có thể cứng miệng đến bao giờ. Diệp Phong, chuyện đã đến nước này, ngươi vẫn không chịu nhận lỗi sao? Người sai không phải là ta, ta vì sao phải nhận lỗi? Ngươi đúng là hết thuốc chữa rồi. Ngươi tự mình muốn nộp nặng, đừng kéo phán quy theo cùng. Chuyện này ngươi không cần bận tâm, có ta ở đây, không ai động được vào phán quy. Đại nhân, chúng ta vẫn nên đừng quản hắn nữa.
để tránh bị liên lụy. Tất cả những chuyện này đều là do ngươi tự mình chuốc lấy. Phán Quy, lát nữa ta sẽ cố gắng bảo vệ con. Con nhớ phải cắt đứt quan hệ với người ba đáng ghét này của con. Long Tình tỷ tỷ sẽ không động đến chúng tôi đâu. Kính chào điện chủ đại nhân. Thẩm Kinh Thiên, chuyện ta giao ngươi làm thế nào rồi? Bẩm điện chủ đại nhân, thuộc hạ đã sắp xếp ổn thỏa, chỉ là trong đó đã xảy ra một vài biến cố. Biến cố gì? Điện chủ đại nhân, có người lại dám coi thường uy nghiêm của thần điện chúng ta, lại còn dám tự ý vén thiên bảng. Kẻ nào lại cả gan như vậy? Chẳng trách sư tôn lại nổi giận đến thế, thì ra là có kẻ gây rối ở đây. Chính là hắn. Vừa nãy hắn ở đây mạo danh điện chủ thần điện tiền nhiệm, sau đó còn ở đây lừa gạt khắp nơi. Xin Long Tỉnh đại nhân trừng phạt kẻ này. Vậy nên ngươi định làm gì? Thuộc hạ cho rằng nên bắt giữ hắn lại, tống vào tử ngục thần điện, dùng 18 loại hình phạt buộc hắn nhận tội. Hỗn xược, ta thấy kẻ nên bị tống vào tử ngục chính là ngươi. Long Tỉnh đại nhân, chuyện này là sao? Điện chủ đại nhân, thuộc hạ chưa xử lý ổn thỏa chuyện này, thật sự đáng mất vạn lần. Xin điện chủ đại nhân thứ tội. Ngươi quả thật đáng mất vạn lần, nhưng tội của ngươi không do ta phán xét. Ước ngay. Long Tình tỷ tỷ ôm một cái. Diệp Phán Quy, không được vô lễ. Long Tình điện chủ há là người ngươi có thể mạo phạm. Tiểu sư muội gần đây có ngoan không? Đương nhiên rồi, tiểu địa qua ngoan lắm. Tiểu sư muội. Đại nhân, Phán Quy tiểu thư lại là sư muội của Long Tình điện chủ. Chẳng phải điều này có nghĩa là sư phụ của cô ấy là điện chủ thần điện tiền nhiệm sao? Thảo nào Phán Quy lại là thiếu niên chí tôn. Thì ra là do vị đại nhân kia dạy dỗ nên người. Ba của Phán Quy chính là một kẻ tiểu nhân hèn hạ vô sỉ. Hắn ta không chỉ lén lút sau lưng tôi cấu kết với đại tiểu thư Vân gia, thậm chí còn muốn bán con gái tôi cho Vân gia. Long Tình tỷ tỷ, bà ấy đang nói bậy. Ngài xem, ngay cả Phán Quy cũng bị hắn ta tẩy não rồi. Đối với người mẹ ruột này của con bé có ý kiến rất lớn. Vì vậy tôi có một thỉnh cầu không phải phép. Tôi muốn ngài ra mặt giúp tôi giành lại quyền nuôi dưỡng con gái tôi. Cô muốn giành lại quyền nuôi dưỡng Phán Quy sao? Vậy thì phải xem ý kiến của sư tôn tôi. Chuyện nhỏ này chắc không cần làm phiền vị đại nhân đó chứ. Đệ tử Long Tình kính chào sư tôn. Sư tôn, đứng dậy đi. Diệp Phong, tôi không ngờ anh lại giấu giếm sâu đến vậy. Là tôi đang giấu giếm sao? Từ khi tôi bước vào cửa, các người đã bao giờ nhìn thẳng vào tôi chưa? Từng người một tự cho mình là phi phàm, cho rằng mình cao hơn người khác một bậc là có thể tùy tiện chà đạp, sỉ nhục người khác sao? Bây giờ cô vẫn nghĩ tôi không đủ tư cách nuôi dưỡng tiểu địa qua sao? Có. Ngài là ba của Phán Quy, Vân Nhi của chúng tôi là mẹ của Phán Quy. Hai người cùng nhau nuôi dưỡng Phán Quy cho tiểu địa qua một gia đình trọn vẹn. Tôi cũng muốn cho Phán Quy một gia đình trọn vẹn. Thế chẳng phải tốt rồi sao? Chẳng phải hiểu lầm đã được hóa giải rồi sao? Nhưng bây giờ tôi đã nhìn rõ bộ mặt thật của cô rồi. Cô căn bản không thể cho tiểu địa qua tình yêu của mẹ. Diệp Phong, anh đừng quá đáng như vậy. Là tôi quá đáng sao? Tôi chỉ làm theo ý cô thôi. Anh nhất định phải làm tuyệt tình như vậy sao? Tôi đã cúi đầu nhận lỗi với anh rồi, anh còn muốn gì nữa? Cô cúi đầu trước cái gọi là quyền thế, địa vị, thân phận mà thôi. Nếu hôm nay tiểu địa qua không phải thiếu niên chí tôn, tôi cũng không phải là điện chủ thần điện tiền nhiệm, cô liệu có thay đổi suy nghĩ không? Chẳng lẽ ngài muốn Phán Quy còn nhỏ như vậy đã mất mẹ sao? Chuyện này không cần bà phải bận tâm. Tôi tự nhiên sẽ chăm sóc tốt con gái của vị hôn phu tôi. Tiểu Phán Quy, em có muốn về nhà với chị không? Chị gái xinh đẹp là người tốt. Mẹ không tốt với tiểu địa qua, cũng không tốt với ba. Vân Giao, cô đừng ở đây mà giả vờ nữa. Tôi mới là mẹ ruột của con bé. Cô căn bản không có tư cách chăm sóc con bé. Đừng quên, chính cô đã tự tay đẩy chúng ra. Thì sao chứ?
Cô chẳng qua chỉ là một đại tiểu thư dựa vào gia thế Vân gia mà ở đây ra oai thôi. Trừ bỏ gia thế, cô còn không xứng để so sánh với tôi. Tôi không thể sánh bằng cô. Đương nhiên, tôi khổ tu hơn 20 năm mới có thể trở thành một đời chiến thần. Huống hồ, bây giờ tôi tự tay lấy mạng. Bắc vực Diêm Quân được đặt cách phong vào thiên bảng. Tôi là sự tồn tại mà cô khó lòng theo kịp. Cô cũng quá coi trọng bản thân mình rồi. Nếu không phải tiểu sư muội Phán Quy ra tay giúp đỡ, chỉ dựa vào cô cũng xứng đứng ở đây sao? Điện chủ Long Tình, ý ngài là tất cả công lao của tôi đều là do Phán Quy sao? Vạn Vân ngươi có được tất cả những gì hôm nay đều nhờ Phán Quy và sư tôn của ta. Điều này không thể nào. Bắc vực Diêm Quân là do chính tay tôi lấy mạng. Ngài dù có là điện chủ thần điện cao quý cũng không thể chỉ một câu nói mà phủ nhận công lao của tôi, được chứ? Bắc vực Diêm Quân thân là một trong thập tam vương Bắc vực, dù không đáng nhắc đến, nhưng tu vi cũng là cường giả cảnh giới đại tông sư. Tu vi của hắn đủ sức sánh ngang cường giả đứng thứ 70 trên thiên bảng. Ngươi lại dựa vào đâu mà có thể chống lại? Điện chủ đại nhân, đây là danh sách thí sinh tham gia đại hội võ đạo. Vạn Vân, ông muốn giúp cô ta xin tư cách vào cửa sao? Điện chủ đại nhân, cái này ta không biết. Chắc chắn là cháu trai của ta, Thẩm Lam Sơn, đã lén lút nhét vào. Xem ra Vạn Vân này vẫn chưa từ bỏ ý định, muốn chứng minh bản thân. Điện chủ đại nhân, ta sẽ hủy bỏ tư cách vào cửa của cô ta ngay. Không cần đâu, hãy thêm tên cô ta vào. Vạn Vân không phải đã ly hôn với đại nhân đó rồi sao? Chính vì vậy mới phải thêm vào. Vừa hay mượn cơ hội này để cô ta thấy khi cô ta rời khỏi sư tôn thì vô dụng đến mức nào. Diệp Phong, hôm nay ta đưa anh về nhà gặp ba ta. Ông ấy vẫn luôn nhắc đến anh đó. Đây không phải là đại tiểu thư của Vân gia chúng ta sao? Sao? Chị quay về rồi sao? Vân Dương thiếu gia Vân gia, chuyện của chị chưa đến lượt em quản. Em không phải đang quan tâm chị sao? Chị gái tốt của em, nghe nói nhiều năm nay chị vẫn luôn tìm vị hôn phu của mình. Đã tìm thấy chưa? Anh là Diệp Phong phải không? Vị hôn phu trên danh nghĩa của chị tôi. Nếu không có gì thay đổi thì hẳn là tôi. Nghe nói 10 năm trước anh đi Bắc Cảnh tham gia quân phạt. Tôi cứ tưởng anh mất mạng rồi chứ. Không ngờ lại bỏ cuộc giữa chừng, chạy đến Vạn gia làm con rể ở rể. Ba tôi mới không có đâu, còn dắt theo một cái của nợ nhỏ về đây sao? Diệp Phong, anh đúng là vô liêm sỉ thật đấy. Bây giờ còn dắt díu cả nhà đến Vân gia chúng tôi để ăn bám sao? Vân Dương, em nói chuyện cẩn thận một chút. Vân Giao, chị thật sự đói rồi sao? Loại người bị người khác vứt bỏ như cái của nợ nhỏ này mà chị cũng nuốt trôi được hả? Cậu không được bắt nạt mẹ Vân Giao. Sao nào? Cái của nợ nhỏ nhà ngươi còn muốn ra mặt thể hiện sao? Tin bây giờ ta sẽ ném các ngươi ra ngoài hay không? Em dám? Đây là Vân gia, ta là thiếu gia Vân gia. Ta muốn ném bọn họ ra ngoài, chưa có ai cản được ta. Đứng im, đừng ra tay. Sao có thể thế này? Tôi đã nói với cậu rồi, đừng ra tay. Cần gì phải thế? Ngươi dám để cái của nợ nhỏ này làm ta bị thương? Người đâu? Phế bỏ bọn chúng cho ta. Vân Dương, em gây rối đủ chưa? Rõ ràng là em đang kiếm chuyện. Vân Giao, chị đây là bao che cho hai người ngoài sao? Diệp Phong là vị hôn phu của chị. Con gái của anh ấy đương nhiên là con gái của chị. Nếu em dám động vào con bé thì chính là đối đầu với chị. Vân Giao, chị có biết đưa bọn họ về Vân gia có nghĩa là gì không? Đây không chỉ là làm mất mặt Vân gia, mà còn khiến Vân gia trở thành trò cười của cả thượng kinh. Ba tôi mới không làm mẹ Vân Giao mất mặt đâu. Hắn là tên ốm yếu, ăn bám thì ai cũng biết, còn không mất mặt sao? Nếu chú còn dám nói xấu ba tôi sẽ đánh chú. Ngươi khẩu khí lớn thật đấy. Ta muốn xem rốt cuộc là ai dám làm loạn ở nhà ta. Vân Đình, gia chủ Vân gia. Bà nhất định phải trả thù cho con. Ai dám làm tổn thương con ta chứ? Bà hiểu lầm rồi. Diệp Phong là vị hôn phu của con.
Còn đây là con gái của anh ấy. Cậu ấy chính là Diệp Phong. Đúng vậy. Trước đây ba không phải vẫn luôn nhắc đến anh ấy sao? Bây giờ con đã tìm anh ấy về rồi. Ba xem khi nào chúng con kết hôn đây. Hồ đồ, ta không đồng ý cuộc hôn nhân này. Ba đang đùa đúng không? Rõ ràng ban đầu chính là ba đã định ra hôn ước này mà. Đúng vậy, cuộc hôn nhân này là do ta định ra. Nhưng mà đó chẳng qua chỉ là một lời hứa miệng, hôn ước từ nhỏ thôi. Diệp Phong đó chỉ là một kẻ chẳng có gì trong tay. Có tư cách gì mà xứng với con chứ? Hơn nữa, anh ta còn là một ông ba đơn thân có con riêng. Nếu đưa họ vào Vân gia, chẳng phải chúng ta sẽ bị các gia tộc lớn ở Thượng Kinh cười thối mặt sao? Ba, Diệp Phong rất lợi hại mà. Anh ta chỉ là một kẻ ăn bám mà thôi. Chẳng lẽ còn có thân phận nào khác sao? Thật ra anh ấy chính là... Đừng nói nữa, ta sẽ không đồng ý chuyện này đâu. Hơn nữa, sính lễ của Lý gia đã được gửi đến rồi. Ta định gả con cho chiến vương Lý Thanh Hà của Lý gia. Lý Thanh Hà, cái tên Trăng Hoa, có đầy tình nhân đó sao? Cái gì mà Trăng Hoa? Lý đại nhân với tư cách là thiên tài trẻ tuổi xuất sắc nhất Thượng Kinh, có nhiều tình nhân một chút thì sao chứ? Lý gia là gia tộc đứng đầu trong tứ đại gia tộc ở kinh đô, quyền thế ngút trời, chỉ đứng sau thần điện. Chiến vương Lý Thanh Hà của gia tộc họ, thực lực đó càng không thể xem thường. Tuổi còn trẻ đã đứng thứ hai trên thiên bảng, trừ thần chủ tiền nhiệm ra, không ai có thể sánh bằng. Gả vào Lý gia là vinh dự của con. Ngay cả Vân gia chúng ta cũng được thơm lây. Ba, cho dù anh ta có chói mắt đến mấy, nhưng anh ta cũng là một kẻ tài giỏi. Nhưng phẩm hạnh bại hoại, con sẽ không gả cho anh ta đâu. Chuyện này không do con quyết định. Vài ngày nữa sẽ là đại hội võ đạo. Đây là cơ hội cuối cùng của Vân gia chúng ta. Ngày hôm đó, con nhất định phải kết hôn với Lý đại nhân. Nếu vì con mà khiến Lý gia họ nhắm vào Vân gia chúng ta, khiến Vân gia chúng ta rớt khỏi tứ đại gia tộc, hậu quả như vậy thì con không gánh nổi đâu. Yên tâm đi, có anh ở đây. Chỉ cần em không muốn gả, không ai có thể ép em. Phán Quy cũng sẽ bảo vệ mẹ Vân Giao. Chỉ dựa vào hai người các ngươi cũng muốn nhúng tay vào chuyện của Vân gia chúng ta sao? Đồ đại ác bá nhà ngươi lại muốn ăn đòn sao? Đây là Vân gia, không dung túng cho ngươi làm càn. Diệp Phong, ta khuyên cậu vẫn nên đừng nhúng tay vào chuyện này, ngoan ngoãn hủy bỏ hôn ước. Như vậy sẽ tốt cho tất cả chúng ta. Nếu ta nói không thì sao? Vậy thì đừng trách ta không nể mặt nữa. Vân gia tuy gần đây thế yếu, nhưng cũng không phải loại mèo chó như cậu có thể mạo phạm. Ba đừng kích động. Diệp Phong không phải là người mà Vân gia chúng ta có thể chọc vào được. Vân Giao, chị nói ngược rồi đấy. Vân gia cao quý chúng ta là một trong tứ đại gia tộc ở Thượng Kinh, lại sợ cái tên ốm yếu này sao? Vân Dương, em im miệng ngay. Em có biết thân phận của Diệp Phong cao đến mức nào không? Đủ rồi. Sao con lại giúp một người ngoài nói chuyện? Nếu con từ chối Lý đại nhân thì hậu quả sẽ nghiêm trọng đến mức Vân gia chúng ta không gánh nổi đâu. Lý đại nhân là cường giả đứng thứ hai thiên bảng đấy. Ai có thể đối đầu với cậu ấy? Thiên bảng thứ hai mà thôi, vẫn không phải là đối thủ của ba tôi. Người tưởng ba ngươi là ai hả? Điện chủ thần điện tiền nhiệm, thiên bảng thứ nhất sao? Diệp Phong quả thật là thần chủ tiền nhiệm. Cái gì? Hắn là thần chủ tiền nhiệm sao? Ba đừng nghe hắn nói bậy. Con đã sớm điều tra rồi. Hắn ta chỉ là con rể bị vứt bỏ của Vạn gia, làm sao có thể là thần chủ tiền nhiệm được? Trên người hắn không có chút tu vi nào, quả thật không thể nào là thần chủ tiền nhiệm được. Cơ thể của Diệp Phong quả thật đã xảy ra chút ngoài ý muốn, nhưng thân phận thần chủ tiền nhiệm của anh ấy là không thể nghi ngờ. Đủ rồi, ta không quan tâm hắn là ai. Ta tuyệt đối không thể để hắn bước vào Vân gia chúng ta. Con nhất định phải gả cho Lý đại nhân. Ta còn tưởng người Vân gia đều là một đám người hiểu chuyện chứ, không ngờ cũng là một đám kẻ xu nịnh bợ đỡ. Khốn kiếp, ngươi nói ai xu nịnh bợ đỡ hả? Ta nói sai sao? Để leo lên vị trí cao hơn, không tiếc bán con gái để cầu vinh, không phải là xu nịnh bợ đỡ thì là gì? To gan. Thật sự nghĩ rằng chúng ta không dám động vào ngươi sao? Ai dám động vào ba tôi? Đây là thiếu niên chí tôn. Được rồi, tôi rút lại lời tôi vừa nói. Ba đã nghĩ thông suốt rồi sao? Thiếu niên chí tôn có thể ở lại làm con gái nuôi của Vân Giao, nhưng
Tên đáng ghét Diệp Phong này phải cút khỏi Vân gia. Ba, sao ba có thể như vậy? Chúng ta thay hắn nuôi dưỡng thiếu niên chí tôn là vinh hạnh của hắn. Còn về phần bồi thường, tội làm con trai ta bị thương, ta có thể tạm thời không truy cứu. Các ngươi nghĩ cũng hay thật đấy. Nếu tôi không đồng ý thì sao? Chuyện này không do ngươi quyết định được. Thiếu niên chí tôn nhất định phải ở lại, coi như là phí thuốc men của ta. Ngươi dám? Thiếu niên chí tôn quả thật không tầm thường, nhưng ngươi vẫn chưa đủ sức để làm càn ở Vân gia chúng ta. Lão tổ của Vân gia chúng ta từng được thần chủ tiền nhiệm trọng dụng và đề bạt sâu sắc. Ông ấy còn đứng trong thiên bảng top 10. Nếu ông ấy ra tay, cho dù ngươi là thiếu niên chí tôn cũng sẽ bị trấn áp thôi. Là ta đề bạt. Lão tổ nhà ngươi tên là Vân Phi Dương, to gan. Tên húy của lão tổ chúng ta cũng là thứ ngươi có thể gọi thẳng sao? Người đâu? Bắt bọn chúng lại cho ta. Tất cả dừng tay cho ta. Vân Phi Dương, lão tổ Vân gia. Lão tổ, sao người lại xuất quan rồi? Các người gây ra động tĩnh lớn như vậy, ta sao có thể ngồi yên không quản? Lão tổ, người không biết đấy thôi, chúng con làm như vậy đều là vì Vân gia mà suy nghĩ. Vì Vân gia mà suy nghĩ sao? Đại hội võ đạo sắp khai mạc, Vân gia chúng ta bị nhiều thế lực dòm ngó, một mình khó chống đỡ, mà người lại sắp đến đại hạn. Vì sự an toàn của người, chúng con chỉ có thể gả Vân Giao vào Lý gia mới có thể bảo toàn vinh quang thế gia của Vân gia chúng ta. Hỗn xược! Vân gia ta khi nào lại sa sút đến mức phải bán con gái liên hôn để duy trì sự ổn định chứ? Nhưng Lý đại nhân sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Lý Thanh Hà quả thật không tầm thường. Ta dù có liều cái mạng già này cũng không thể để đệ tử Vân gia chúng ta chịu một chút uất ức nào. Vâng, chỉ vì chuyện này cũng không đến mức gây ra động tĩnh lớn như vậy. Tại sao ta lại cảm nhận được khí tức của thiếu niên chí tôn? Lão tổ, người không biết đấy thôi. Vừa rồi Vân Giao đã dẫn 2 người về Vân gia gây sự, trong đó còn có một người dám mạo danh thần chủ tiền nhiệm. Thần chủ tiền nhiệm luôn lo lắng cho thiên hạ, vì bảo vệ Long Quốc, không màng an nguy bản thân, đại chiến với chí tôn tam vực. Công lao đáng khen, công lao vô lượng, là người mà chúng ta vô cùng kính trọng. Kẻ nào dám mạo danh ngài ấy thật là to gan lớn mật. Chính là cái tên ốm yếu đó dám mạo danh thần chủ tiền nhiệm. Lão tổ, hắn vốn là con rể bị Vạn gia ruồng bỏ, bây giờ lại muốn ở rể Vân gia chúng ta. Vẫn xin lão tổ ra tay trấn áp hắn. Hỗn xược! Thần chủ tiền nhiệm cũng là người mà ngươi dám mạo phạm sao? Vân Phi Dương, kính chào thần chủ tiền nhiệm. Vân lão, không cần khách sáo. Ngài ấy thật sự là thần chủ tiền nhiệm sao? Vân Giao, sao con không nói sớm? Con đã nói từ lâu rồi, chỉ là các người không tin. Thần chủ đại nhân, đệ tử nhà tôi dám mạo phạm ngài, tôi lập tức sẽ đuổi chúng ra khỏi gia tộc để ngài xử lý. Lão tổ đừng mà, chúng còn thật sự không biết ngài ấy là thần chủ đại nhân mà. Thôi đi, họ cũng chỉ là vô tình thôi. Đa tạ thần chủ đại nhân. Còn không mau lui xuống. Thần chủ đại nhân, tại sao lão hủ không cảm nhận được tu vi của ngài? Lão tổ, người có điều không biết, tu vi của Diệp Phong bị chí tôn tam vực dùng tính mạng phong ấn rồi. Cái gì? Đại nhân, ngài, trận chiến năm đó đúng là đã xảy ra chút biến cố, nhưng bây giờ cơ bản đã không còn vấn đề gì. Vậy thì tốt. Thần chủ đại nhân, ngài đến Vân gia chúng tôi là vì Lý gia, và chuyện đại hội võ đạo tôi sẽ thay Vân gia giải quyết. Nhưng tu vi của ngài, lão tổ, người cứ yên tâm đi. Vì Diệp Phong đã mở lời, anh ấy nhất định có cách của anh ấy. Ông ơi, ba con lợi hại lắm đó. Cái này cũng tốt. Thần chủ đại nhân, nếu ngài cần giúp đỡ gì, xin ngài cứ việc phân phó. Diệp Phong, cảm ơn anh. Chỉ cần để Long Tình điện chủ ra mặt là có thể giải quyết chuyện này. Long Tình còn có việc khác,
Tạm thời không có thời gian. Vậy phải làm sao? Không sao cả, vì ta sẽ ra tay. Cái gì? Cho dù Phán Quy là thiếu niên chí tôn, nó cũng không thể làm được. Dù sao thì còn có loại người như Lý Thanh Hà, thiên bảng thứ 2 đang rình rập. Mẹ Vân Giao, không phải Phán Quy ra tay đâu, mà là ba đích thân ra tay. Sao có thể như vậy chứ? Với năng lực hiện tại của anh, làm sao anh có thể làm được điều đó? Không cần lo lắng, em chỉ cần chờ xem thôi. Chúc mừng sư tôn, tu vi được giải phong, đạt đến cực cảnh. Trên thế gian này sẽ không ai là đối thủ của người. Tu vi bị phong ấn 6 năm, nhưng cũng vì thế đã vượt qua ngưỡng cửa đó, cũng xem như trong họa có phúc. Đại hội võ đạo chuẩn bị thế nào rồi? Đại hội võ đạo là truyền thống của thần điện, dùng để các cường giả trên thiên bảng xếp hạng lại. Trước đây về cơ bản sẽ không có thay đổi quá lớn, nhưng năm nay có lẽ sẽ khác. Phải, sư tôn, dù sao người cũng đã biến mất 6 năm, thiếu đi sự uy hiếp của người. Trong top 10 thiên bảng này có không ít người đang dục dịch, đặc biệt là người đứng thứ 2 trên thiên bảng Lý Thanh Hà. Hắn đã tuyên cáo thiên hạ sẽ tại đại hội võ đạo này đăng lâm vị trí số 1 thiên bảng. Lý Thanh Hà muốn trở thành người đứng đầu thiên bảng. Thực lực của Lý Thanh Hà quả thực không tầm thường. Với năng lực của hắn, có thể trong vòng 6 năm ngắn ngủi đạt đến cảnh giới thiên nhân. Nhưng với tư chất và uy vọng của hắn, mãi mãi không bằng sư tôn người năm đó. Hắn căn bản không xứng đáng đăng lâm vị trí số 1 thiên bảng. Nếu hắn đã muốn khiêu chiến, vậy ta sẽ cho hắn cơ hội này thì có sao chứ? Đệ tử hiểu rồi. Ngoài ra, Vạn Gia Vạn Vân cũng sẽ tham gia đại hội võ đạo lần này. Vạn Vân sao? Vạn Vân chắc là đối với chuyện hủy bỏ đề cử không phục, muốn dùng điều này để chứng minh bản thân. Nhưng với tư chất của cô ta, e rằng ngay cả việc vào cửa cũng không thể vào được. Không cần để ý đến cô ta. Im ắng 6 năm, cũng đã đến lúc đưa ra lựa chọn rồi. Đệ tử Long Tình xin chúc mừng sư tôn trở về thần điện trước. Đây là những cường giả trên thiên bảng, khí tức thật đáng sợ. Xem ra bọn họ đều đang hướng về tấm bia đá này mà đi. Nghe nói đây là thần điện đã huy động 3.000 nhà khảo cổ học ở dãy núi Côn Luân tìm kiếm nhiều năm. Cuối cùng ở một nơi trong di tích Kỳ Môn Tông tìm thấy bia đá ngộ đạo, giá trị liên thành. Thẩm đại nhân, nguồn gốc của vật này lại thần bí đến vậy. Bia đá ngộ đạo có thể đo lường thiên phú và tiềm năng võ giả, đồng thời nó cũng là bài kiểm tra đầu vào của đại hội võ đạo. Chỉ khi kích hoạt thành công nó mới có thể vào hội trường tiếp theo. Nghe nói điện chủ thần điện tiền nhiệm đã từng kích hoạt thiên phú hoàn mỹ 10 tầng, có thể nói là người đầu tiên trong lịch sử. Đại nhân ngài có thể sinh ra một thiếu niên chí tôn như Phán Quy kích hoạt bia đá ngộ đạo, đương nhiên không thành vấn đề. Chỉ tiếc là Phán Quy đã bị tên bệnh tật đó mang đi rồi. Nếu không, chúng ta sẽ cùng nhau chứng kiến một đoạn truyền kỳ mới trỗi dậy. Chỉ cần Vân Nhi thể hiện ra thiên tư chói mắt, thần điện sẽ không làm ngơ. Đến lúc đó, khi cô thực sự gia nhập thần điện, giành lại quyền nuôi dưỡng Phán Quy, chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Hôm nay tôi sẽ ở đây đoạt lại tất cả những gì tôi đã mất. Phán Quy cũng có thể giúp mẹ Vân Giao đánh kẻ xấu. Phán Quy còn nhỏ, đợi lớn lên rồi hãy giúp mẹ Vân Giao. Hôm nay cứ giao cho ba được không? Được, Phán Quy tin ba. Diệp Phong, ngươi đến đây làm gì? Ta đến đây làm gì? Hình như không liên quan đến các ngươi, phải không? Đại hội võ đạo là nơi các cường giả trên thiên bảng tranh tài. Ngươi là một kẻ phế vật, tay trói gà không chặt. Ngươi đến đây làm gì? Ba tôi là thiên bảng đệ nhất, ba tôi đương nhiên có thể tham gia đại hội võ đạo. Hắn có thực lực gì có thể chứng minh hắn là thiên bảng đệ nhất? Một kẻ yếu ớt, đáng ghét, cũng dám vọng tưởng khiêu chiến các cường giả thiên bảng. Quả thực không biết trời cao đất rộng. Chắc hẳn ngươi đã bị Vân tiểu thư nhìn thấu diễn xuất tệ hại của mình, rồi bị đuổi ra khỏi nhà rồi phải không? Vậy ý ngươi hôm nay đến đây là để cầu xin Vân Nhi tha thứ sao? Diệp Phong, ta đã nói rõ từ lâu, giữa ngươi và ta không có khả năng nào cả. Ngươi hà tất phải dây dưa không dứt? Ta dây dưa không rõ ràng sao? Chẳng lẽ điều này còn chưa đủ rõ ràng sao? Giữa hai chúng ta đã không còn khả năng nữa rồi. Ngươi hãy sớm từ bỏ ý định này đi, trừ khi ngươi giao quyền nuôi dưỡng Phán Quy
cho Vân Nhi. Chúng ta sẽ tha thứ cho ngươi. Phá hỏng chuyện tiệc đề cử của Vân Nhi. Cái bản lĩnh tự cho là đúng của các ngươi thật sự khiến ta mở rộng tầm mắt. Kẻ tự cho mình là đúng là ngươi. Ngươi ngay cả tư cách vào cửa cũng không có, còn ở đây la lối cái gì? Ai nói Diệp Phong không có tư cách tham gia? Diệp Phong đại diện cho Vân gia ta tham chiến. Các vị có gì ý kiến không? Cái gì? Ngươi lại để cái tên ống yếu này đại diện Vân gia tham gia đại hội võ đạo? Vân tiểu thư là chê Vân gia danh dự quá cao, cố ý để hắn đến đây làm trò cười sao? Ngươi tính là thứ gì? Cũng dám bình phẩm Vân gia ta? Ngươi, Vân tiểu thư, cô làm như vậy có ý nghĩa gì sao? Vì một tên ốm yếu, cô không tiếc để cả Vân gia rơi vào hiểm cảnh sao? Chuyện này không cần ngươi bận tâm. Ta tin Diệp Phong sẽ cho ta một bất ngờ. Vân tiểu thư, vậy lần này e rằng cô sẽ thất vọng rồi. Chưa nói đến thân phận của hắn thật hay giả. Ngươi cứ nhìn cái thể trạng yếu ớt này của hắn. Hắn lấy gì mà tranh với các cao thủ của đại hội võ đạo? Khí tức của ta ngươi còn chưa xứng để biết. Ngươi cũng chỉ biết làm ra vẻ thần bí mà thôi. Với thực lực hiện tại của ngươi, e rằng ngươi ngay cả cửa bia đá ngộ đạo này cũng không qua được đâu nhỉ. Bia đá ngộ đạo mà thôi, có gì khó đâu. Ngươi đúng là khẩu khí lớn thật đấy. Bia đá ngộ đạo chỉ có cao thủ có thiên tư, phi phàm thực lực mạnh mẽ mới có thể kích hoạt. Ngươi không có thiên tư, cũng không có thực lực, ngươi lấy gì mà ở đây nói lời ngông cuồng? Cô ta cũng có thể đến, tại sao ta lại không thể đến chứ? Vô lễ, dám nhục mạ đại nhân nhà ta. Đại hội võ đạo chú trọng là thực lực cá nhân. Vân Nhi thân là nữ chiến thần của Long Quốc, đương nhiên có năng lực này rồi. Còn ngươi thì sao? Ngươi chỉ là một tên phế vật. Diệp Phong, nói nhiều như vậy, ngươi chẳng qua là muốn mượn đại hội võ đạo này chứng minh bản thân mà thôi. Được, hôm nay ta sẽ cho ngươi một cơ hội tỉ thí với ta. Tỉ thí cái gì? Lấy bia đá ngộ đạo làm chuẩn, xem thiên phú của ai cao hơn. Nếu ta thua, Vạn Vân ta liền công khai ở đây xin lỗi ngươi. Nhưng nếu ngươi thua, liền đem quyền nuôi dưỡng của Phán Quy về ta. Ván cược này ngươi có dám nhận không? Tên phế vật thì chỉ là phế vật. Vừa nãy còn lớn tiếng la lối không phải rất lợi hại sao? Sao vậy? Bây giờ sợ rồi sao? Ý của tôi là cô ta không đủ tư cách để so tài với tôi. Anh có ý gì? Bà còn không bằng tôi thì làm sao có thể so bì với bà được? Diệp Phong, anh dạy dỗ Phán Quy như vậy sao? Anh vì tư lợi của bản thân mong muốn ích kỷ, không tiếc để một đứa trẻ thay anh khoe khoang sao? Phán Quy nói đều là sự thật. Diệp Phong, anh cũng chỉ biết trốn sau lưng con cái thôi. Đại nhân nhà tôi chính là nữ chiến thần rực rỡ nhất của Long Quốc. Tên đáng ghét này sợ rồi cũng là chuyện bình thường. Diệp Phong, nếu anh không dám so tài thì hãy sớm cút ngay ra ngoài cho tôi. Ở lại đây cũng chỉ là làm trò cười mà thôi. Tôi làm trò cười sao? Chẳng lẽ không phải sao? Nếu anh có thực lực thì hãy thể hiện ra để mọi người ở đây xem, chứ không phải ở đây khoe mồm mép. Được, nếu cô đã cố chấp như vậy, vậy tôi sẽ thành toàn cho cô. Anh có ý gì? Tôi chấp nhận lời thách đấu của cô. Cái tên ốm yếu này lại dám thật sự chấp nhận thách đấu. Sao anh lại cứng miệng như vậy chứ? Một người đã làm bà bỉm sữa toàn thời gian 6 năm, làm sao anh có thể so bì được với nữ chiến thần đã chinh chiến xa trường này? Đại nhân, nhất định phải cho hắn ta thấy chút lợi hại. Diệp Phong, cuối cùng anh cũng có chút dáng vẻ của một người đàn ông rồi. Tuy nhiên, điều này không đủ để thay đổi cách nhìn của tôi về anh. Kẻ yếu cuối cùng vẫn là kẻ yếu. Cục diện chưa định. Làm sao cô biết cô nhất định sẽ thắng chứ? Vạn Vân tôi, điều tự hào nhất chính là thực lực này của tôi. Đây là điều tôi không ngại khó khăn tu luyện mà có được. Tôi đã phải bỏ ra bao nhiêu nỗ lực anh sẽ không bao giờ biết được. Lại có người muốn tham gia khảo hạch ngộ đạo này. Cô ấy là ai vậy? Đây không phải là người mà cách đây không lâu đã được truyền tai nhau rầm rộ, nữ chiến thần Vạn Vân sao? Cô ấy vốn dĩ có thể vào vị trí cuối cùng của thiên bảng, nhưng không biết vì lý do gì đã bị hủy bỏ. Cô ấy muốn dùng bia đá ngộ đạo để chứng minh bản thân chăng? Vì đã có tư chất thiên bảng, kích hoạt bia đá ngộ đạo chắc hẳn không phải vấn đề gì. Diệp Phong, hôm nay tôi sẽ cho anh thấy khoảng cách giữa anh và tôi rốt cuộc lớn đến mức nào.
Tôi đã biết mà. Đại nhân nhà tôi nhất định có thể. Khảo hạch thất bại. Thiên phú không đủ. Xin hãy tiếp tục cố gắng. Chuyện này sao có thể như vậy được? Đại nhân nhà tôi thất bại rồi. Tôi còn tưởng là lợi hại lắm chứ, thì ra cũng chỉ đến thế thôi. Thảo nào tiệc đề cử bị hủy bỏ. Thì ra tư chất của cô ta căn bản là không đủ. Đại nhân, ngài không sao chứ? Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Tôi đã bỏ ra bao nhiêu nỗ lực, sao lại không có chút hiệu quả nào cả? Vân Nhi, cô đừng lo lắng. Có lẽ đã xảy ra chuyện ngoài ý muốn nào đó. Chẳng lẽ nào là bia đá ngộ đạo có vấn đề sao? Bia đá ngộ đạo là bảo vật truyền lại từ thời thượng cổ, bảo vật chí tôn, thì làm sao có thể sai sót được? Tôi đã nói từ lâu rồi. Sở dĩ cô có thể vào thiên bảng là vì tiểu địa qua đã nhường công lao cho cô. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Diệp Phong, người bớt ở đây vui sướng trên nỗi đau của người khác. Ngay cả đại nhân nhà tôi còn không thể kích hoạt được bia đá này, thì ngươi càng không thể kích hoạt được. Đúng vậy. Vân Nhi, ván cược này vẫn chưa thua. Chỉ là kích hoạt bia đá ngộ đạo thôi. Dễ như trở bàn tay. Khí thế này sao lại còn lợi hại hơn Vạn Vân? Người này là ai vậy? Sao chưa từng gặp bao giờ? Chẳng lẽ nào là cao thủ ẩn thế nào đó sao? Sợ mất mạng tôi rồi. Tôi còn tưởng thật là cái tên ốm yếu này sao có thể kích hoạt ngộ đạo thần bia chứ? Hắn ta chỉ là cố ý làm ra vẻ thần bí thôi. Diệp Phong, ngươi chẳng phải cũng vậy sao? Không kích hoạt được, có tư cách gì mà sỉ nhục đại nhân nhà tôi? Vậy sao? Vẫn chưa kết thúc đâu. Chuyện gì vậy? Bia đá ngộ đạo này vẫn chưa khảo hạch xong sao? Không đúng, mọi người mau nhìn kìa. Bia đá ngộ đạo sáng rồi. Chẳng lẽ cái tên ốm yếu này thật sự có thể kích hoạt ngộ đạo thần bia? Chẳng lẽ hắn ta vẫn luôn giấu giếm thực lực? Thì ra hắn ta vẫn luôn đợi xem tôi làm trò cười. Chỉ sáng một vòng thôi mà. Điều này nói lên được điều gì? Nói lên rằng ngươi chỉ có bấy nhiêu tư chất có thể vào thiên bảng mà thôi. Đại nhân, vẫn chưa cần lo lắng. Chúng ta có Thẩm đại nhân. Thẩm đại nhân cũng là cường giả thiên bảng. Hơn nữa, có thể sáng 3 vòng. Đúng vậy. Lựa chọn của tôi chắc chắn không sai. Mười vòng. Lại là 10 vòng. Thiên phú hoàn mỹ. Đã bao lâu không xuất hiện rồi? Lần xuất hiện trước còn là điện chủ, đại nhân tiền nhiệm. Xem ra Long Quốc ta lại sắp xuất hiện một vị cường giả chí tôn rồi. Chẳng lẽ tên bệnh hoạn này thật sự có tiềm năng cấp chí tôn sao? Chẳng lẽ hắn thật sự là điện chủ thần điện tiền nhiệm? Tiềm năng cấp chí tôn trên điện chủ tiền nhiệm. Cảnh cáo, lỗi hệ thống. Cảnh cáo, lỗi hệ thống. Cái này, tấm bia đá ngộ đạo này sao lại vỡ rồi? Làm sao mà làm được điều này? Chỉ có hai khả năng. Hoặc là do tiềm năng thiên phú của hắn đã vượt xa phạm vi khả năng chịu đựng của tấm bia đá ngộ đạo, hoặc là bị hỏng rồi. Chắc chắn là hỏng rồi. Hắn ta một tên đầy bệnh, làm sao có thể sở hữu thiên phú kinh người như vậy? Cũng có thể là hắn ta lén lút động tay động chân. Diệp Phong, ngươi đúng là hèn hạ. Ngươi vậy mà lén lút gian lận. Ngươi mắt nào thấy ta gian lận? Tấm bia đá ngộ đạo đều nổ tung rồi. Không phải ngươi động tay động chân thì còn có thể là gì? Đó là vì thiên tư thiên phú của ta nó không chịu nổi. Ngươi đúng là nực cười. Ngươi ở rể Vạn gia ta 6 năm. Ngươi có cái đức hạnh gì ta còn không biết sao? Ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ phế vật nhỏ bé mà thôi. Sao nào? Ngươi không chịu thua sao? Ta là nữ chiến thần Vạn gia. Nếu ngươi không gian lận, ngươi làm sao có thể thắng ta? Nói nhảm. Chưa nói đến việc tấm bia đá ngộ đạo có phải thật sự có vấn đề hay không. Từ biểu hiện của ngươi có thể thấy được Vạn Vân ngươi hoàn toàn không phải đối thủ của Diệp Phong một chút nào. Ta đường đường là nữ chiến thần, ta không bằng hắn. Ta lấy mạng hắn
Chỉ cần một kiếm. Vạn Vân, ngươi muốn làm gì? Ngươi đừng quên đây là đại hội võ đạo, không dung thứ cho ngươi làm càn. Hắn hủy hoại tiệc đề cử của ta, khiến ta muôn vàn sỉ nhục. Không lấy mạng hắn, khó giải mối hận trong lòng ta. Ngươi dám sao? Hôm nay nếu ngươi dám làm hắn bị thương, dù chỉ một chút, ta nhất định sẽ dốc hết sức lực Vân gia, khiến Vạn gia các ngươi ở Trung Hải bị xóa tên. Vân tiểu thư, đây đều là hiểu lầm, cô đừng coi là thật chứ. Vân Nhi, mau bỏ kiếm xuống. Nếu còn có lần sau, đừng trách ta đối với các ngươi không khách khí. Vân tiểu thư thật oai phong lẫm liệt. Chỉ bằng một câu nói là có thể khiến gia tộc Chiến Thần chúng tôi bị xóa tên sao? Ngươi tưởng rằng Vân gia chúng tôi không có khả năng này sao? Không. Vân gia là một trong tứ đại gia tộc của Thượng Kinh, việc khiến Vạn gia bị xóa tên chỉ sau một đêm đương nhiên là dễ như trở bàn tay. Có điều, đó cũng chỉ là Vân gia trước đây của các ngươi thôi. Ngươi có ý gì? Theo ta được biết, tình hình Vân gia các ngươi hiện tại không mấy lạc quan nhỉ? Thậm chí sắp bị loại khỏi hàng ngũ tứ đại gia tộc rồi đúng không? Đến lúc đó, Vân gia các ngươi còn có thực lực này sao? Thẩm đại nhân, ý của ngài là Vân gia đã suy tàn rồi sao? Ta nghe nói rằng Vân tiểu thư vì cái tên bệnh tật này mà cô ta đã từ chối cuộc hôn nhân với Chiến Thần Lý gia. Lý đại nhân bây giờ đang vô cùng tức giận đấy, đang chuẩn bị tìm Vân gia các ngươi để tính sổ đấy. Ngươi nói là vị Chiến Vương Lý gia Lý Thanh Hà mới 30 tuổi đã lọt vào thiên bảng thứ 2 sao? Diệp Phong này đúng là một tai họa, lại dám chọc giận đại nhân vật như vậy. Nếu không phải vì hắn, Vân gia các ngươi có rơi vào tình cảnh này không? Vân tiểu thư, cô chắc chắn thật sự muốn bảo vệ hắn sao? Chỉ là một Lý Thanh Hà còn con mà thôi, vẫn chưa thể động đến Vân gia được. Còn con, thực lực của Lý đại nhân khủng đến mức nào ngươi có biết không? Ta không thể tưởng tượng được. Hắn đối với ta mà nói chẳng qua chỉ là bại tướng dưới tay mà thôi. Bại tướng dưới tay? Ba ta là thiên bảng đệ nhất, hắn là thiên bảng thứ 2. Đương nhiên hắn không phải đối thủ của ba ta rồi. Hỗn xược, Lý đại nhân há lại là người mà các ngươi có thể phỉ báng sao? Hắn chẳng qua chỉ là một kẻ không có tu vi, làm sao có thể so sánh với Lý đại nhân được? Diệp Phong, ngươi chẳng lẽ không có chút nào tự biết mình sao? Ngươi ngoài việc ở đây thể hiện tài ăn nói, ngươi còn có thể làm được gì nữa? Ngươi không có tự biết mình, là các ngươi thì có. Ngươi ngay cả tư cách lọt vào thiên bảng cũng không có, lấy đâu ra tư cách mà đánh giá ta chứ? Diệp Phong, Diệp Phong, ngươi chỉ là nhất thời đắc thế mà thôi. Ngươi còn muốn khoe khoang cả đời sao? Ta nói là sự thật. Cái gì gọi là khoe khoang chứ? Vậy nói như vậy, ngươi không coi Lý Thanh Hà ra gì cũng là thật sao? Là thật thì sao? Được, được lắm. Ngươi đúng là có gan đấy. Tôi hy vọng đợi một lát sau khi Lý đại nhân đến, anh vẫn còn cứng miệng như vậy. Diệp Phong, lời này nói ra có phải là quá bốc đồng rồi không? Thực lực của Lý Thanh Hà không thể xem thường đâu. Mẹ Vân Giao, mẹ cứ yên tâm đi, ba con là người lợi hại nhất. Diệp Phong, em biết anh là thiên bảng đệ nhất, nhưng đó cũng là thành tích huy hoàng của trước đây rồi. Hiện giờ tu vi của anh bị phong ấn, làm sao có thể đối đầu với Lý Thanh Hà đây? Chuyện này em không cần lo lắng. Em chỉ cần biết rằng chỉ cần có ta ở đây, không ai có thể động đến Vân gia. Diệp Phong, anh, thôi bỏ đi. Ta vẫn nên nói với lão tổ một tiếng. Nếu Lý Thanh Hà thật sự muốn ra tay, lão tổ có lẽ có thể cứu anh. Lý Thanh Hà đến. Ta nói cho ngươi biết nhé, Lý đại nhân đã đến rồi đấy. Bây giờ nếu ngươi quỳ xuống cầu xin ta tha mạng, nói không chừng ngươi còn có một tia hy vọng sống sót. Ta đã nói rồi, hắn ta vẫn không động được đến ta. Ngươi có biết không, Lý đại nhân muốn diệt ngươi dễ như diệt chó vậy. Vậy sao? Vậy chúng ta hãy chờ xem. Đồ không biết sống còn, ta xem ngươi còn có thể cứng miệng đến bao giờ. Lý Thanh Hà, Chiến Vương Long Quốc. Kính chào Lý đại nhân, tại hạ Thẩm Lam Sơn, chú là cung phụng của thần điện Thẩm Kinh Thiên. Chúng ta đã gặp nhau trước đây rồi. Thì ra là cháu của tiểu Thẩm. Có chút ấn tượng. Cảm ơn chú vẫn còn nhớ đến con. Ngươi tìm ta có chuyện gì? Lý đại nhân, ngài có lẽ không biết đâu, vừa nãy có kẻ ở đây nói năng ngông cuồng, thách thức uy danh của ngài. Ta đã cố gắng hết sức khuyên ngăn, nhưng hắn ta sống mất cũng không nghe. Hắn ta còn nói rằng ngài là kẻ bại trận dưới tay hắn. Lại có chuyện như vậy sao?
Ngoài ra, hắn ta và vị hôn thê của ngài, tiểu thư Vân Giao, còn đi lại rất thân mật. Thật vô lý. Dám tơ tưởng đến nữ nhân của ta, lại còn dám coi thường uy nghiêm của ta. Ta muốn xem là kẻ nào to gan như vậy. Chính là hắn ta. Xin Lý đại nhân ra tay trấn áp. Thì ra là anh. Đại nhân, ngài quen hắn sao? Đâu chỉ là quen biết. Hắn ta vẫn luôn là thần tượng của ta. Thần tượng? Lý đại nhân, ngài có phải nhầm lẫn rồi không? Hắn ta chỉ là một kẻ tay không tấc sắt, không có chút sức lực nào. Làm sao hắn ta có thể là thần tượng của ngài được? Lý đại nhân, ngài đây là... Ngươi là cái thá gì mà cũng dám sỉ nhục thần tượng của ta? Nếu hắn là phế vật, vậy tôi là cái thá gì? Tôi không có ý đó. Đại nhân, 6 năm trước, tôi lần đầu tiên bị người khác đánh bại, khiến tôi có cảm giác thất bại sâu sắc. Nhưng tôi không hề vì thế mà nản lòng. Ngược lại, coi hắn là thần tượng của tôi, mục tiêu theo đuổi cả đời. 6 năm trước, Lý đại nhân chính là thiên bảng thứ 2. Người có thể đánh bại hắn chỉ có thiên bảng đệ nhất. Chẳng lẽ... Đúng vậy, người đó chính là hắn, điện chủ thần điện tiền nhiệm Diệp Phong. Cái gì? Người này chính là người thần bí khó lường đó, điện chủ thần điện tiền nhiệm. Điện chủ? Chẳng phải hắn đã sớm mất tích rồi sao? Hèn gì, thực lực và thiên phú của hắn, ngay cả bia đá ngộ đạo cũng không thể lĩnh ngộ thấu đáo. Hóa ra là nhân vật truyền kỳ đó. Hóa ra hắn thật sự có thực lực như vậy. Hắn vẫn luôn ẩn giấu. Tôi căn bản không bằng hắn một chút nào. Đại nhân, không phải vậy đâu. Chắc chắn có hiểu lầm gì đó ở đây. Lý đại nhân, ngài có nhầm lẫn gì không? Hắn chỉ là một tên phế vật. Sao hắn có thể là thần tượng của ngài được chứ? Vừa nãy là cậu bảo tôi đi trấn áp hắn. Không có đại nhân. Cái này tôi không biết. Hắn là thần tượng của ngài mà. Nếu đã như vậy, tôi đồng ý với cậu yêu cầu này. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Xem ra Lý đại nhân và tên Diệp Phong đó có ân oán rồi. Diệp Phong, ta đợi ngày này đã tròn 6 năm. Ngươi có biết 6 năm nay ta đã sống như thế nào không? Hôm nay ta cuối cùng cũng có thể rửa mối nhục xưa rồi. Muốn rửa mối nhục xưa, ngươi còn chưa đủ tư cách. Ta không đủ tư cách. Bây giờ ta đã là cường giả cấp thiên nhân đỉnh phong, chỉ một bước nữa là bước vào cấp chí tôn. Vậy thì sao? Cho dù là chí tôn cũng không dám làm cản trước mặt ta. Nếu là 6 năm trước, ngươi quả thật có tư cách nói như vậy. Nhưng bây giờ tu vi của ngươi còn lại bao nhiêu? Đừng tưởng ta không biết. Cuộc chiến năm đó, cường giả chí tôn tam vực liên thủ phong ấn ngươi. Tu vi của ngươi đã mất hết. Bây giờ còn lại bao nhiêu tu vi? Lý Thanh Hà, ngươi thật hèn hạ. Ngươi chỉ biết lợi dụng lúc người khác gặp nguy sao. Im miệng. Ngươi đây không có tư cách nói ta. Ta không hiểu nổi. Ngươi bỏ mặc ta kẻ mạnh như thế này không chọn, lại cứ muốn chọn người này. Hắn có điểm nào hơn được ta? Theo ta thấy, Diệp Phong mạnh hơn ngươi gấp ngàn vạn lần. Gấp ngàn vạn lần sao? Được, hôm nay ta sẽ ngay trước mặt ngươi đánh bại hắn, để ngươi thấy hắn yếu ớt đến mức nào. Diệp Phong, hôm nay ta muốn cùng ngươi có một trận đấu sinh tử. Ngươi có dám nhận chiến không? Đây chính là uy áp của thiên bảng thứ 2 sao? Thật đáng sợ. Đắc tội Lý đại nhân rồi. Diệp Phong hôm nay mất mạng chắc rồi. Diệp Phong, cho dù ngươi trước đây có huy hoàng đến mấy, bây giờ cũng chỉ là một con cừu non mặc người lấy thịt mà thôi. Điều này cũng chứng tỏ lựa chọn của ta không sai. Lý Thanh Hà, đại hội võ đạo từ trước đến nay luôn là dừng lại đúng điểm. Chẳng lẽ ngươi muốn làm trái quy tắc sao? Thực lực quyết định tất cả. Chỉ có kẻ mạnh mới có thể đặt ra quy tắc. Ở đây, quy tắc của ta chính là quy tắc. Lý Thanh Hà, ngươi làm như vậy chẳng lẽ không sợ bị thần điện trừng phạt sao? Hắn đã không còn là điện chủ thần điện nữa rồi. Huống hồ, khi ta giành được thiên bảng đệ nhất, thần điện sẽ lấy ta làm chủ. Diệp Phong, bây giờ ta đủ để ngươi coi trọng chưa? Trên đời này, ngươi có thể khiến ta coi trọng không nhiều, nhưng rất tiếc, trong đó không có ngươi.
Ngươi dám khinh thường ta sao? Ngươi còn tưởng mình là thiên bảng đệ nhất đó sao? Không được làm hại ba tôi. Thiếu niên chí tôn. Diệp Phong, đây chính là chỗ dựa của ngươi sao? Nhưng chỉ dựa vào cô ta để đối phó với ta vẫn còn xa mới đủ phải không? Phán Quy, không sao đâu. Ba, tin tưởng ba. Sao vậy? Đã nhìn ra khoảng cách giữa ngươi và ta. Muốn từ bỏ rồi sao? Nếu đã vậy, ngươi cố chấp muốn thách đấu ta. Được, vậy ta cho ngươi cơ hội này. Cái tên ốm yếu này sao dám nhận lời thách đấu của Lý đại nhân? Hắn tuy là thiên bảng đệ nhất trước đây, nhưng bây giờ đã mất hết tu vi rồi. Nhận lời thách đấu chẳng khác nào là nộp mạng. Dù sao thì cũng mất mạng. Chắc là hắn chỉ muốn mất mạng một cách thể diện hơn. Nào ngờ hành vi hiện tại của hắn cũng giống như kẻ tiểu nhân nhảy nhót vậy. Diệp Phong, ngươi đừng đồng ý hắn. Ta đã phái người đi thông báo cho lão tổ và điện chủ Long Tình rồi. Đợi họ đến chắc là có thể bảo vệ được vô sự. Ta cũng muốn xem thử hắn những năm nay có tiến bộ hay không. Diệp Phong, ngươi quả nhiên không làm ta thất vọng. Ta tôn trọng ngươi. Ta sẽ để ngươi mất mạng một cách đàng hoàng. Đến đây chiến. Một người là thiên bảng hạng 2, chỉ kém một bước là có thể đột phá đến cảnh giới chí tôn của cường giả đỉnh phong thiên nhân. Còn người kia mặc dù nói là thiên bảng hạng nhất, nhưng lại không có chút tu vi nào. Trận chiến này không hề có chút hồi hộp nào. Không ngờ thần chủ tiền nhiệm lại sẽ kết thúc theo cách này. Thật khiến người ta phải thở dài tiếc nuối. Diệp Phong, ta chờ cơ hội này đã tròn 6 năm. Hôm nay ta muốn ở trước mặt các cường giả thiên bảng đánh bại ngươi, chứng minh rằng ta mới là thiên bảng hạng nhất. 6 năm trước ta có thể đánh bại ngươi, hôm nay cũng có thể làm được. Toàn thân ngươi chỉ có miệng là cứng nhất. Không biết đợi ngươi mất mạng rồi còn có thể cứng được nữa không? Chỉ tiếc là ngày đó ngươi nhất định sẽ không nhìn thấy. Bớt nói nhảm đi, nộp mạng đi. Đừng mà. Quỳ xuống. Đây là chuyện gì thế này? Sao có thể chứ? Tu vi của ngươi không bị phong ấn. Ngươi giả vờ. Tu vi của ta đúng là đã bị phong ấn, nhưng rất tiếc, cách đây không lâu đã được giải phong. Cho dù giải phong, ngươi cũng không thể nào mạnh đến mức này. Rốt cuộc ngươi đã dùng thủ đoạn gì? Là ngươi quá yếu. Không thể nào. Ta là rồng trong loài người, chỉ kém một bước là có thể đạt đến cảnh giới chí tôn. Ta muốn ngươi mất mạng. Cho dù là chí tôn, trước mặt ta cũng phải cúi đầu xưng thần. Quỳ xuống. Lý đại nhân vậy mà đã bị đánh bại, lại còn thua thảm hại đến thế. Điều này không thể nào. Đây chính là thực lực của thiên bảng hạng nhất sao? Đơn giản là một vực sâu không thể vượt qua. Chúng ta đã trách lầm hắn rồi. Một cường giả như vậy, nếu ở Vạn gia chúng ta làm sao có thể không quật khởi chứ? Bây giờ ngươi có phải là đối với hành vi trước đây cảm thấy hối hận không? Diệp Phong, thì ra những năm nay ngươi vẫn luôn che giấu thực lực. Đây mới là thực lực chân chính của ngươi. Là do ngươi chưa bao giờ quan tâm đến ta. Chỉ cần ngươi quan tâm hơn một chút thì làm sao có thể đến bây giờ mới biết được. Vậy nên ngay cả chuyện năm đó cũng là ta cưỡng ép. Năm đó ngươi bị mị độc quấn thân, thần trí không rõ ràng, chỉ có ta mới có thể cứu ngươi. Không ngờ ngươi lại. Nhưng mà tất cả những điều này cũng là nhờ có ngươi, nhờ có ta. Nếu không phải sự lạnh lùng vô tình của ngươi, ta lại sao có thể khí huyết công tâm, dẫn đến tu vi giải phong trước thời hạn, thậm chí đột phá tâm cảnh, tiến thêm một tầng cao hơn. Bây giờ ngươi còn cảm thấy ta và Phán Quy là gánh nặng, chỉ làm vướng víu ngươi không? Tất cả những điều này đều là do ta Vạn Vân tự chuốc lấy. Nếu không phải ta tâm cao khí ngạo, thì sao lại sa sút đến bước đường này? Chuyện đã đến nước này cũng chẳng còn gì đáng nói nữa. Phán Quy, chúng ta về nhà thôi. Vâng.
Mẹ Vân Giao, chúng ta về nhà thôi. Khoan đã. Giữa ngươi và ta, còn có thể cứu vãn được không? Mọi chuyện dừng lại ở đây. Gương vỡ khó lành. Giữa ngươi và ta, thanh toán triệt để. Từ nay về sau, không gặp lại nhau.